Xin chào tất cả các bạn. Có một số công việc thì các bạn thường xuyên phải tẩy sơn ở trên một số cái đồ, ví dụ như là sắt và gỗ. Thì thường xuyên các bạn tẩy như vậy thì làm cách nào có thể tẩy nó hiệu quả hơn so với những cái cách thông thường. Có một số bạn thì sử dụng phương pháp là bắn cát, và một số bạn thì lại sử dụng phương pháp là dùng chất tẩy sơn. Thì hôm nay mình cũng chia sẻ tới bạn một cái cách mà mình thường xuyên tái chế một số loại đồ cũ. Mình cũng hay tẩy sơn ở một số đồ, ví dụ như là sắt và gỗ. Thì hôm nay thì mình sẽ chia sẻ tới bạn một cái cách mà mình thường xuyên sử dụng để tẩy sơn hướng tới các bạn. Ở đây thì mình cũng có một số chất tẩy sơn thông thường đây các bạn. Đây là cái chất tẩy sơn thì loại màu của nó là loại trong suốt, thì các bạn có thể mua cái chất này ở một số nơi bán đồ hóa chất. Và tiếp theo mình sẽ sử dụng thêm một loại dung môi nữa, đó chính là xăng acetone. Mình sẽ pha xăng acetone với lại dung môi chất tẩy sơn, hòa trộn với nhau. Ở đây thì mình sẽ cho một ít thôi các bạn, cho tầm khoảng 10% thôi các bạn. Rồi lát nữa thì mình sẽ giải thích cho các bạn tại sao mình pha xăng thơm với chất tẩy sơn làm gì. Trước khi chúng ta sử dụng tới cái chất tẩy sơn này để thực hành tẩy sơn trên sắt thì mình lưu ý tới các bạn là các bạn nên đeo khẩu trang và mặt nạ cũng như là kính. Các bạn nên đeo thêm găng tay vào nha các bạn, để đảm bảo an toàn lao động nha các bạn. Rồi, mình sẽ đảo đều cái dung môi tẩy sơn này với lại xăng acetone, trộn lẫn với nhau. Sau đó là mình sẽ quét lên cái tấm sắt cần tẩy này. Mình sẽ quét cho nó đậm lên một chút các bạn. Cái sắt mình đang sử dụng tẩy này là mình sử dụng cái sắt cũ nha các bạn. Tại vì khi chúng ta cần tẩy sơn, chúng ta tẩy sắt cũ mà. Đây là cái lớp sơn cũ của nhà sản xuất, người ta đã phun sẵn lên đấy các bạn. Thì cái lớp sơn này đã được phun khá là kỹ và được phủ bóng rất là chắc chắn. Đấy, bây giờ mình sẽ tẩy đi cho các bạn xem nhé. Sau một thời gian mình quét xong, mình chờ đợi tầm khoảng một lúc thì các bạn sẽ nhìn thấy cái lớp sơn này nó bị sùn lên. Đó, và các bạn sẽ sử dụng thêm một cái công cụ nữa, đó chính là một chiếc cây bàn chải bằng sắt. Các bạn sẽ đánh đi như thế này. Khi các bạn tẩy sơn thì mình cũng khuyên các bạn nên mua một số cái loại bàn chải bằng sắt như thế này. Và chúng ta tẩy và chúng ta đánh đi thì nó sẽ nhanh bay hơn và nó sẽ sạch hơn thông thường các bạn ạ. Đó, các bạn thấy đây. Mình dùng cái bàn chải sắt này mình cọ đi một lúc thì cái lớp sơn nó được tẩy ra rất là nhanh và cũng rất là đơn giản. Mình sẽ sử dụng cái rẻ này và mình sẽ lau qua một lần cho các bạn nhìn. Đó, cũng rất là sạch luôn các bạn. Thì cái lớp sơn này nó được bong ra và các bạn sẽ nhìn thấy cả những cái vết han rỉ cũ nó định ăn mòn dần rồi đấy các bạn. Thì nó cũng đã được loại bỏ rất là tốt. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình thử tẩy sơn ở trên một cái tấm gỗ. Cái tấm gỗ này được sơn một lớp sơn PU nha các bạn. Lớp sơn PU này nó hầu như được gọi là sơn 2 thành phần đấy các bạn. Bây giờ thì mình sẽ quét cái lớp tẩy sơn này của mình lên cái tấm gỗ được sơn PU này xem nó có tẩy được không nha các bạn. Với cái lớp sơn PU này, sau khi mình đã bôi dung dịch tẩy sơn lên và mình sẽ lấy cái bàn chải mình đánh cho các bạn xem, thì nó cũng có khả năng là bong ra được các bạn. Và bạn nhìn thấy đây nó đã tạt được những cái sớ gỗ ra, cũng khá là sạch. Có một số chỗ thì nó bám khá là chắc, thì cần phải bôi thêm lên các bạn. Thì chỗ nào nó bám chắc quá thì chúng ta cứ bôi thêm cái dung môi tẩy sơn lên và chúng ta sẽ chờ đợi tầm khoảng một vài phút là chúng ta lấy cái bàn chải chúng ta đánh là sẽ sạch thôi. Thì lý do tại sao mình pha xăng thơm vào cái chất dung môi tẩy sơn để làm gì? Nhằm mục đích là mình sẽ tăng cái chất xúc tác để làm mềm sơn ra.
Như vậy trong quá trình chúng ta tẩy sơn thì nó sẽ dễ dàng hơn. Cái cách này thì các bạn có thể áp dụng ở trên cửa gỗ và ở trên sắt thôi nha các bạn. Cũng có thể áp dụng cho loại sơn 2 thành phần. Sơn 2 thành phần thì nó sẽ tẩy nó sẽ lâu hơn một chút, các bạn chờ đợi thời gian nó mất vài phút. Mình thấy có một số người ta làm video giống như kiểu người ta quảng cáo chất tẩy sơn đấy các bạn. Người ta sử dụng những cái thanh sắt mà người ta vừa sơn xong, sau đó là người ta tẩy. Nếu mà vừa sơn xong thì cái chất sơn ấy khi sơn ấy nó chưa khô được cứng lắm đâu các bạn. Khi bôi lên thì nó rất là mềm và tẩy thì nó dễ lắm các bạn. Nhưng ở đây mình sử dụng cái mẫu cho các bạn, ở đây là sử dụng mẫu bằng sắt cũ, có những cái lớp sơn cũ mà nhà máy người ta đã sơn đấy các bạn. Và cái loại cửa gỗ này là cửa gỗ người ta đã sơn bằng sơn 2 thành phần, lớp sơn PU các bạn. Mình áp dụng, mình pha trộn và mình tẩy thử cho các bạn xem. Thì mình thấy cái xăng thơm này sau khi mình pha với lại chất dung môi tẩy ấy, thì mình thấy nó tẩy ra nhanh hơn và nó dễ hơn các bạn. Tại sao lại như vậy? Tại vì bạn biết đấy, nguồn gốc của cái sơn mà khi chúng ta sơn lên vật liệu ấy, thì bản chất cái sơn đấy được làm bằng nhựa polymer. Nói chung là pha bằng nhựa, các bạn hiểu đơn giản như vậy. Và cái xăng thơm như các bạn biết thì xăng thơm nó có một cái tác dụng. Bình thường các bạn pha xăng thơm với lại các bạn ngâm một số cái loại nhựa ấy, nó cũng có cái tác dụng nó chảy cái nhựa đấy ra luôn các bạn. Đấy. Xăng thơm nó có một cái chất xúc tác khá là mạnh làm chảy được nhựa. Bởi thế mình pha với lại chất tẩy sơn. Cái này thì mình làm theo kinh nghiệm của mình thôi các bạn. Kinh nghiệm của mình tái chế nhiều cái đồ cũ các bạn. Thì mình thấy cái cách này nó cũng rất là hiệu quả. Nên mình muốn chia sẻ tới tất cả các bạn. Ở đây thì mình không quảng cáo cái chất gọi là chất tẩy sơn như người ta đã quảng cáo các bạn. Mình chỉ chia sẻ những cái gì mình đã làm và mình thấy nó hiệu quả. Mình thấy cách này là có thể áp dụng cho được cả sơn 2 thành phần. Như các bạn thấy thì cái tấm gỗ được sơn PU nó cũng bong ra được đấy các bạn. Nó chỉ mất thời gian chậm một chút thôi nhưng vẫn có thể tẩy được. Mình hy vọng video này sẽ hữu ích cho bạn. Bạn thấy hay thì chia sẻ cho mọi người cùng biết nhé. Và đừng quên nhấn nút subscribe đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sắp tới. Bye bye.